gần 700 thí sinh Hà Nội bỏ làm thủ tục thi lớp 10. Xe khách trơn trượt quay ngang văng trúng xe máy, 2 người thương vong. Ông Joe Biden lần đầu tiên công khai xin lỗi Tổng thống Ukraine. Gần 700 thí sinh Hà Nội bỏ làm thủ tục thi lớp 10. Theo báo cáo nhanh của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, sáng ngày 7 tháng 6, có 698 thí sinh vắng mặt tại buổi làm thủ tục thi. Sở Giáo dục và Đào tạo nhận định có thể các em đã trúng tuyển các trường chuyên thuộc đại học hoặc xác định học nghề. Ngoài số bỏ thi, Sở Giáo dục và Đào tạo thống kê có 12 thí sinh cần hỗ trợ làm bài, trong đó 9 học sinh bị gãy tay, 3 thí sinh cần hỗ trợ y tế. Kỳ thi tuyển sinh lớp 10 tại Hà Nội năm nay Sở bố trí 201 điểm thi với số phòng thi không chuyên là 4.532, số phòng thi dự phòng là 402. Số cán bộ, giáo viên, nhân viên có mặt là 15.483 trên 15.488 đạt tỷ lệ 99,96%. Các cán bộ coi thi vắng mặt tại điểm thi đã được bố trí giáo viên dự phòng thay thế đảm bảo đúng quy chế thi. Cũng theo Sở Giáo dục và Đào tạo thì cơ sở vật chất phục vụ tại các điểm thi đều được chuẩn bị đầy đủ theo quy định. 100% điểm thi đã phối hợp với lực lượng an ninh, công an chuẩn bị đầy đủ các phương án đảm bảo an toàn. An ninh trong trường thi và khu vực bên ngoài cổng trường thi, mỗi điểm thi có một máy phát điện dự phòng. Sở đã chỉ đạo tăng cường biện pháp đảm bảo an ninh an toàn tại các điểm thi, phòng, tủ bảo quản bài thi, đề thi, hệ thống camera an ninh, nhân sự, việc bảo quản vật dụng tư trang cá nhân thí sinh, phương án đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, phối hợp phân luồng giao thông. Thí sinh bật khóc vì đề thi toán, Sở Giáo dục Thành phố Hồ Chí Minh nói thi phải có khó và dễ. Khi kết thúc môn toán thi lớp 10 Thành phố Hồ Chí Minh sáng nay, nhiều thí sinh đã bật khóc vì đề thi môn toán khó. Trước vấn đề này, ông Lê Hoài Nam, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh, cho rằng kỳ thi lớp 10 là thi tuyển sinh, đề thi phải thể hiện tính phân hóa, có dễ, có khó để phục vụ được mục tiêu tuyển sinh. Đề thi tuyển sinh lớp 10 phải phân loại được các em có trình độ cao hơn, giỏi hơn để vào được các trường top đầu, những em thấp hơn vào các trường top giữa và các trường thuộc top kế tiếp. Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo nhấn mạnh, không phải đánh giá một đề thi khó hay dễ mà đề thi phải có sự phân hóa để học sinh giỏi làm được bao nhiêu %, rồi học sinh khá hay học sinh trung bình, yếu làm được bao nhiêu %. Mặt khác, đề thi phải đảm bảo theo yêu cầu và không ảnh hưởng đến việc lựa chọn nguyện vọng, lựa chọn trường của học sinh. Như vậy đề khó là khó chung. Ông Hồ Tấn Minh, Chánh Văn phòng Sở Giáo dục và Đào tạo nói thêm, Hội đồng ra đề đã xây dựng ma trận đề thi đảm bảo kiến thức phù hợp với học sinh. Trong đó môn toán được xác định mỗi năm đều tăng thêm kiến thức vận dụng cuộc sống. Đề thi khó là mặt bằng chung, đảm bảo tính công bằng cho tất cả thí sinh. Bắt nhóm thực hiện loạt vụ cướp khiến người truy đuổi tử vong. Chiều ngày 7 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an thành phố Đà Nẵng cho biết đơn vị vừa bắt giữ Nguyễn Văn Thành Đạt, Nguyễn Văn Quốc Trọng cùng 22 tuổi và Nguyễn Dương Anh, 18 tuổi, cùng chú huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam để làm rõ hành vi cướp giật tài sản. Theo điều tra ban đầu, từ tháng 3 năm 2024, trên địa bàn các huyện giáp ranh huyện Hòa Vang, Đà Nẵng và huyện Đại Lộc, thị xã Điện Bàn, Quảng Nam xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản do cùng một nhóm thực hiện. Cụ thể, đêm ngày 27 tháng 5, tại xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang, hai thanh niên đi xe máy giật sợi dây chuyền của bà Nguyễn Thị C, 58 tuổi, trú xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang. Sau khi bị cướp giật, bà C phóng xe máy đuổi theo nhưng tông vào cây ven đường và tử vong tại chỗ. Cơ quan công an xác định Nguyễn Văn Thành Đạt, Nguyễn Văn Quốc Trọng, Nguyễn Dương Anh là nghi can thực hiện vụ cướp giật của bà C và loạt vụ khác trên địa bàn. Tiếp tục truy xét, đến tối ngày 6 tháng 6, lực lượng công an bắt giữ 3 nghi can này khi đang lẩn trốn tại huyện Đại Lộc. Đấu tranh bước đầu, nhóm này thừa nhận gây ra hơn 10 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn các huyện Hòa Vang, Đại Lộc và thị xã Điện Bàn, trong đó có vụ cướp khiến bà C tử vong khi truy đuổi. Trong nhóm này, Nguyễn Văn Thành Đạt từng có tiền án 4 năm tù về tội cướp tài sản. Xe khách trơn trượt quay ngang văng trúng xe máy, 2 người thương vong. Tối ngày 7 tháng 6, Công an huyện Tân Phú, Đồng Nai phối hợp cùng các đơn vị điều tra nguyên nhân vụ tai nạn trên quốc lộ 20 khiến 2 người thương vong. Theo thông tin ban đầu, trước cùng ngày, xe khách biển kiểm soát 50LD146.32 do ông Vũ Viết Nghĩa, sinh năm 1979, quê Nam Định, điều khiển lưu thông theo hướng Lâm Đồng đi Đồng Nai. Khi đến km 60+200 quốc lộ 20, đoạn qua xã Phú Thành, huyện Tân Phú, đã xảy ra va chạm với 2 người đi xe máy biển kiểm soát 15B2459XX lưu thông theo hướng ngược lại. Cú tông mạnh khiến một người đi xe máy tử vong tại bệnh viện, người còn lại bị thương nặng đang được cấp cứu. Nhận được tin báo, lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt tại hiện trường phân luồng giao thông, trích xuất camera và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn. Nguyên nhân ban đầu được xác định do trời mưa lớn, đường trơn khiến xe khách mất lái, quay ngang vào phần đuôi xe lấn sang phần đường ngược chiều va chạm trực diện với xe máy. Phát hiện 14 đối tượng sử dụng ma túy, bay lắc trong quán karaoke ở Bắc Ninh. Ngày 7 tháng 6, Công an huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh cho biết đã ra quyết định tạm giữ hình sự 8 đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, vào khoảng 7 giờ ngày 5 tháng 6, tại quán karaoke Hồng Kông ở xã Đại Đồng, huyện Tiên Du, Công an huyện Tiên Du kiểm tra, bắt quả tang 3 vụ, gồm 14 đối tượng có hành vi tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Cụ thể, tại phòng H801, lực lượng công an phát hiện Nguyễn Hồng Lâm, 52 tuổi, Lý Đình Chiến, 25 tuổi, Hoàng Văn Đồng, 36 tuổi, Trương Ánh Ngọc, 20 tuổi và Đỗ Thế Quý, 41 tuổi, cùng 3 nhân viên quán hát đang tụ tập bay lắc, thu giữ hơn 10 gam ma túy tổng hợp cùng nhiều tang vật liên quan đến việc sử dụng trái phép chất ma túy. Tiếp tục kiểm tra phòng H số 506, phát hiện Phạm Tiến Thành, 32 tuổi, Nguyễn Thành Công, 35 tuổi, Ngô Văn Dũng, 41 tuổi, Tần Thị Phương, 26 tuổi, cùng một nhân viên quán hát tụ tập bay lắc, thu giữ 0,7 gam ma túy tổng hợp. Tại phòng 505 phát hiện Đặng Văn Trọng, 33 tuổi, tàng trữ trái phép gần 2,5 gam ma túy tổng hợp. Tiến hành phân loại, xác minh, hiện Công an huyện Tiên Du đã ra quyết định tạm giữ hình sự 6 đối tượng gồm Lâm, Đồng, Ngọc, Chiến, Dũng, Thành về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, ra quyết định tạm giữ hình sự 2 đối tượng Phương và Trọng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Xe tải ôm cua cán chết bé trai 9 tuổi tại giao lộ ở Bình Dương. Tối nay ngày 7 tháng 6, Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương cho biết đang điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô tải và xe máy khiến một bé trai tử vong. Theo đó, vào khoảng 16 giờ cùng ngày, tài xế Nguyễn Bá Tân, sinh năm 1991, quê Bình Định, điều khiển xe ô tô tải biển số tỉnh Bình Dương di chuyển trên đường Phạm Ngọc Thạch qua phường Phú Mỹ, thành phố Thủ Dầu Một. Khi đến ngã tư giao với đường Mỹ Phước Tân Vạn, tài xế cho xe rẽ phải thì bất ngờ va chạm với xe máy do bà Chu Thị Bưởi, sinh năm 1981, ngụ Bình Dương, điều khiển, chở phía sau cháu trai là Chu Đình Hưng, 9 tuổi, quê Nghệ An, đang chạy cùng chiều phía trước. Va chạm khiến cả hai người trên xe máy bị té ngã xuống đường. Bé trai bị bánh xe tải cán qua người tử vong tại chỗ. Bà Bưởi cũng bị thương nặng được đưa đi cấp cứu. Lực lượng chức năng sau đó đã tiến hành công tác khám nghiệm, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn. Ông Joe Biden lần đầu tiên công khai xin lỗi Tổng thống Ukraine. Hãng CNN và báo Time đưa tin, ông Biden đã đưa ra lời xin lỗi khi công bố gói viện trợ mới trị giá 225 triệu đô la Mỹ dành cho Ukraine trong cuộc gặp song phương với ông Zelensky tại Normandy, nơi các nhà lãnh đạo thế giới tập trung để kỷ niệm 80 năm ngày đổ bộ Normandy. Tổng thống Mỹ nói với người đồng nhiệm Ukraine, các bạn chưa cúi đầu, chưa nhượng bộ và vẫn tiếp tục chiến đấu theo cách đáng chú ý và chúng tôi sẽ không xa rời các bạn. Tôi xin lỗi vì đã nhiều tuần không biết điều gì sẽ xảy ra về viện trợ, bởi vì chúng tôi gặp khó khăn trong việc thông qua dự luật bao gồm số tiền đó. Nhưng chúng tôi đã làm được việc đó. Hồi cuối tháng 4, Tổng thống Biden đã ký thông qua một khoản bổ sung an ninh quốc gia trị giá 95 tỷ đô la Mỹ, gồm cả 61 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine trong cuộc chiến chống lại các lực lượng Nga. Dù dự luật được thông qua sau nhiều tháng đàm phán nhưng 18 thượng nghị sĩ và 112 thành viên Hạ viện Mỹ vẫn bỏ phiếu chống. Trong thời gian Mỹ ngừng viện trợ, quân Nga đã giành được thắng lợi ở nhiều vùng của Ukraine và đầu tháng 5 đã phát động một cuộc tấn công mới ở phía Bắc và phía Đông của Ukraine, khiến quân đội Ukraine rơi vào tình trạng căng thẳng hơn nữa. Mỹ cảnh báo các phi công không truyền nghề cho đồng nghiệp Trung Quốc. Theo Time, ngày 5 tháng 6, Mỹ đã đưa ra một bản tin cảnh báo rằng quân đội Trung Quốc đang tiếp tục nhắm mục tiêu vào các phi công lái máy bay chiến đấu đương nhiệm lẫn đã về hưu của phương Tây nhằm giúp các phi công Trung Quốc thành thạo một trong những thao tác khó nhất trong ngành hàng không là cất cánh và hạ cánh trên tàu sân bay. Theo bản tin, trong một số trường hợp các phi công hải quân có thể không biết họ đang giúp đào tạo phi công cho quân đội Trung Quốc. Quân đội Trung Quốc đã phải nỗ lực trong nhiều thập niên nhằm triển khai một hạm đội tàu sân bay có thể cạnh tranh với Mỹ và phô trương sức mạnh trên khắp các đại dương. Một trong những thách thức lớn mà nước này phải đối mặt là huấn luyện các phi công lái máy bay phản lực cất và hạ cánh trên đường băng nổi ngắn. Tuy nhiên, trong những năm gần đây, Trung Quốc được cho là đã thiết lập một loạt công ty vỏ bọc ở Nam Phi để tuyển dụng và trả tiền cho các cựu phi công lái máy bay F-18 của Mỹ để họ dạy các thao tác phức tạp hơn cho phi công Trung Quốc. Giới chức Mỹ cho biết, việc hướng dẫn như vậy vi phạm luật xuất khẩu của nước này. Bản tin của Mỹ cảnh báo bằng việc đồng ý huấn luyện phi công Trung Quốc, các phi công trên đã đặt các đồng nghiệp của họ trong quân đội vào nguy hiểm và khiến họ có thể đối mặt với những rủi ro pháp lý.